Hello hello, bonjour bonjour. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel. Nếu như mà bạn quan tâm đến thời trang chuyên nghiệp thì chắc có lẽ là đã từng xem một số những video clip của mình rồi đúng không? Thì mình là Phương Chi Thư. Còn video ngày hôm nay là một video reaction. Có rất nhiều bạn đã comment này, inbox trực tiếp cho mình để yêu cầu mình làm một cái review về thời trang trong phim của Cruella. Một cái phim mà đang rất là hot hit vừa mới được công chiếu của Disney. Mà nhắc đến inbox ấy, thì mình cũng hỏi luôn là mấy bạn coi video clip của mình thì đã đăng ký kênh cho mình chưa? Mà còn thậm chí còn không thèm follow Instagram cho mình ấy. Mà mặc dù là trên Instagram của mình tương tác rất là nhiều đến với cả các bạn, những cái bạn follow của mình ấy. Bởi vì là các bạn biết đấy, là một cái video clip trên YouTube thì nó mất rất nhiều công đoạn. Trong khi đó thì ở trên Instagram ấy, qua story này, qua những cái livestream ấy, thì mình chia sẻ rất nhiều những cái kiến thức thời trang của mình, hay là những cái tips về thời trang mà tương tác rất nhiều đến với cả các bạn. Thì tại sao các bạn lại không follow mình trên Instagram nhỉ? Mình không hiểu. Mà còn chưa kể nhá, một số bạn kiểu dạng như kiểu rất là tiêu cực luôn ấy, kiểu trời ơi, tuyên bố rằng là sẽ ăn sub kênh của mình bởi vì mình không làm những cái video theo ý của các bạn ấy. Ủa, trời ơi, tuyên bố mời ăn sub luôn. Mình nghĩ chắc tao sợ đâu. Mình nghĩ gì mà thế để dọa nữa, trời ơi, tiễn vong liền các bạn ơi. Nếu mà không thích thì ăn sub. Mình không phải là người làm YouTuber, mình không phải là YouTuber kiếm tiền trên YouTube đâu các bạn ạ. Mình làm bởi vì là mình yêu thích cái sự chia sẻ đối với các bạn thôi. Còn tất nhiên thì những người làm nội dung ấy, ở trong bất kỳ cái nền tảng nào thì họ đều có một cái mong muốn là cái nội dung của mình được khán giả đón nhận. Tuy nhiên thì nó phải từ hai phía, nó phải từ người xem và người làm nội dung nữa. Cho nên là không phải là cứ hễ mà mình không làm được cái nội dung giống như các bạn mong muốn thì các bạn thể hiện những cái comment tiêu cực. Nhưng mà tôi không nhắc đến những câu chuyện tiêu cực nữa, mà mình chỉ mong rằng là những cái bạn mà luôn yêu quý và luôn ủng hộ mình từ trước đến giờ thì tiếp tục yêu quý và động viên mình, để cho mình có một cái động lực để mình làm những cái video hay hơn, có giá trị hơn đến với các bạn nhé. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với cô nàng Cruella của năm 2021. How does the saying go? Đầu tiên ấy thì phải cảm ơn tất cả những cái bạn mà đã suggest cho mình làm reaction bộ phim này. Và nhờ cái sự hối thúc của các bạn cho nên là mình đã được thưởng thức một tác phẩm giải trí quá là xuất sắc luôn mọi người ạ. Nó phải nói là cái phim này mình thích luôn, từ nội dung cốt truyện này cho đến tạo hình nhân vật này, diễn xuất nhân vật này, tất cả đều là đỉnh của chóp luôn mọi người ơi. Đây là một bộ phim dựa trên cốt truyện của bộ phim hoạt hình 101 chú chó đốm. Chắc là các bạn tuổi thơ ai cũng đã từng xem đến phim này rồi đúng không các bạn? Và Disney thì đã từng có một cái version khác là được vào năm 1996 đã làm về phim 101 chú chó đốm rồi. Tuy nhiên là cái phim này Cruella thì được lấy bối cảnh tại London ở những năm 1970, những thập niên 70. Trời ơi, xem phim nhớ London dã man luôn. Các bạn đang ở London ơi, hãy gửi cho tôi lời yêu thương đi. Mà công nhận với các bạn là Emma Stone đóng phim này quá đỉnh luôn ý, hay kinh khủng. Mặc dù mình không phải là fan của Emma Stone nhá, không hề luôn. Không hiểu tại sao mình không thích khuôn mặt của cô ấy, nhưng mà không thể phủ nhận được việc cái tài năng diễn xuất của cô ấy là quá hay luôn. Bỏ qua một số những cái chi tiết được gọi là hơi kiểu hoang đường một tí đi, bởi vì thực ra đây là một bộ phim được hư cấu lên từ một cốt truyện tranh mà các bạn, cho nên là đấy là chuyện bình thường. Thì các bạn thấy là có rất nhiều cái điều thú vị, ví dụ như là cái bộ ba ăn cướp ở trong phim 101 chú chó đốm ấy thì vẫn được hội tụ lại đây ở trong cái phim Cruella để trở thành một cái băng nhóm, thì cũng rất là và các bạn thấy rằng là hai tên trộm ấy là hai cái tên trộm là tên trộm Jasper và Horace thì cũng được mang lại đúng cái tên của hai cái tên nhân vật như thế, và cũng kiểu tạo hình là một gầy một béo, một cao một lùn đấy như vậy. Và ở trong phim mới này thì cũng có những cái chi tiết, ví dụ như là ba tên trộm cũng đi bắt những chú chó đốm, bắt trộm những chú chó đốm, và lần này thì bắt trộm những chú chó đốm của Baroness. Và các bạn thấy rằng là cũng có luôn được cái ý tưởng là lột da chó đốm để làm áo khoác, thì ở trong phim này cũng có luôn. Nhiều cái chi tiết của phim
phim hoạt hình được đưa lại ấy, kể cả là cái chi tiết mà rất là thú vị như là những chú chó đối mình rất là thích xem tivi chẳng hạn, thì mình thấy nó kiểu rất là cute luôn, nó rất là dễ thương luôn ấy. Hay là một cái chi tiết nhỏ nữa là khi mà Estella lái chiếc xe để bỏ trốn ấy, thì cái chiếc xe đấy y chang như chiếc xe của Cruella ở trong phim hoạt hình luôn mọi người, y chang, hình dáng y chang luôn. Kiểu mình thấy có rất nhiều những cái chi tiết nó khá là thú vị được đưa lại trong cái phim mới này ấy. Có rất nhiều những cái tình tiết của phim hoạt hình được tái hiện lại trong cái phim 2021 này. Tuy nhiên là Cruella của 2021 thì lại là một cái nhân vật, là một cái nạn nhân mọi người ạ, và là một con người rất chi là fashion. Và có thể nói là trong cái phim này ấy, thì Cruella đã sử dụng thời trang trở thành một cái công cụ để lấy lại, để đòi lại công bằng cho chính bản thân mình mọi người ạ. Về trang phục và tạo hình thì thôi quá đỉnh rồi mọi người, mình chắc là vì cái gu của mình y chang thế cho nên là mình thích, quá là thích luôn. Mà nếu như các bạn xem, các bạn cũng để ý thấy rằng là có rất nhiều cái style của phong cách của Alexander McQueen này, John Galliano này được đưa vào trong cái phim. Và các bạn biết là Emma Stone là đại sứ thương hiệu của Louis Vuitton, cho nên là có rất nhiều những cái item của Louis Vuitton được đưa vào trong phim. Và có một điều khá là buồn cười, đấy là ví dụ như là chiếc túi Capuchin chẳng hạn. Capuchin thì mới được ra đời những năm gần đây thôi, nhưng lại được đưa vào bối cảnh của những năm 1970, của thập niên 70 ấy, thì nó cũng hơi bị kiểu hoang đường, vô lý một chút, nhưng mà thôi, vì nó đẹp cho nên là thôi tha thứ hết đi mọi người nhé. Còn cái bộ trang phục của mình thích nhất chắc là bộ trang phục này. Trời ơi, đẹp quá là đẹp luôn. Đúng cái kiểu một quý cô hoàng tộc mà nổi loạn của thời ngày xưa mọi người. Nói chung là mình rất là thích cái style này luôn á. Nhưng mà thôi, cái clip này thì lại không dành để nói về từng bộ trang phục một, mà nếu như mà các bạn thực sự mà muốn mình làm review 47 cái look, 47 trang phục của Emma Stone thì mình sẽ làm hẳn trong một cái video clip khác. Còn cái video clip này thì mình muốn làm, mà muốn nói với các bạn, muốn chia sẻ với các bạn về cái hành trình mà Cruella đã sử dụng thời trang để lấy lại công bằng, để đi đến thành công như thế nào. Bởi vì thực ra mà nói thì mình xem mình rất là tâm đắc luôn ấy. Nếu như các bạn đã xem một cái video clip của mình về bí quyết, những bí quyết để thành công trong ngành thời trang ấy, thì các bạn sẽ thấy đâu đó rất nhiều những cái mà mình đã từng nói đến và nó có ở trong cái câu chuyện này, trong cái bộ phim này. Bởi vì thực ra các bạn biết rằng là phim ảnh đi nữa thì nó cũng lấy từ những cái cảm hứng đời thường, và từ những cái sự thật đời thường mà ra mọi người ạ, chứ không phải là tự dưng người ta bịa ra, về cái gì nó cũng phải có cái nền tảng của sự thực tế nữa. Chính vì vậy khi mà mình xem cái phim này thì mình đã có nung nấu ý tưởng là phải làm ngay một cái video để chia sẻ với các bạn những cái bí quyết để đi đến thành công ở trong ngành thời trang mọi người nhá. Nhất là đối với những cái bạn mà có nung nấu ý tưởng để làm nhà thiết kế thời trang thì hãy để ý một chút và hãy suy nghĩ một chút xem mình đã có tất cả những điều đó chưa, thì mới có trở thành một nhà thiết kế thành công được mọi người ạ. Đầu tiên thì xuyên suốt tất cả cái bộ phim thì các bạn cũng phải thấy một cái sự đam mê về thời trang, đam mê thời trang mà mãnh liệt. Ngay từ khi còn rất nhỏ thì cô bé Estella đã thể hiện một cái tình yêu đối với thời trang. Các bạn thấy rằng là những cái bộ trang phục mà cô bé đi học, nào là kim băng thắt đầy này, rồi là những họa tiết hình họa vẽ ở trên áo này, và rất là đặc biệt, và cô ấy thể hiện luôn một cái attention đối với thời trang. Và khi mà được mẹ nói là mình sắp sửa lên London ấy, thì cô bé rất là thú vị để thấy hứng thú khi sắp được lên London luôn. Rồi ngay kể cả cái quãng đời mà làm nghề ăn cắp ấy, mọi người ạ, thì cô ấy cũng đã biết cách áp dụng thời trang vào để ăn cắp cho nó dễ hơn. Và liên tục trong tất cả cái quãng đời đó, lúc nào cô ấy cũng nung nấu một cái trái tim yêu đương đối với cả nghề thời trang mọi người. Thế đấy là một cái điều mà mình có thể nói rằng là cái điều đầu tiên và tiên quyết, nếu như mà các bạn cảm thấy mình đam mê không đủ thời trang thì nên hãy dừng lại sớm hơn trước khi quá muộn. Bởi vì thực ra nó không đưa các bạn đi được đến đâu nếu như mà không có cái đam mê dành cho thời trang. Vì cái nghề thời trang, cái ngành công nghiệp thời trang là một cái ngành công nghiệp rất là nhiều những con cá mập, và cái sự đào thải của nó rất là kinh khủng luôn. Bên cạnh cái niềm đam mê thì mọi người thấy rằng là còn có một cái sự cá tính, một cái sự kiên quyết mà khẳng định cái tôi và cái bản lĩnh của con người. Thì mọi người thấy là Estella khi mà đã quyết định làm bất cứ một cái việc gì và trở lại một cái Cruella trong con người của cô ấy, thì cô ấy kiên định và quyết tâm thực hiện tất cả những cái gì mình mong muốn và thể hiện một cái tôi rất là rõ rệt. Thì chính cái sự quyết tâm mãnh liệt ấy cũng chính là một cái đòn bẩy đi đến thành công hơn đấy các bạn ạ. Và ở trong phim thì các bạn cũng thấy rằng là khi mà cái giấc mơ được làm việc trong ngành thời trang của Cruella đã mở sang một trang mới, khi mà Jasper đã biến hóa trong cái CV của cô ấy được vào trong Liberty. Liberty là một cái fashion mall, ở đấy thì bán rất nhiều những cái sản phẩm, những cái đồ high end và thời trang rất là
cá tính thì thực ra mà nói thì đến bây giờ thì mình vẫn thích đi shopping ở Liberty nhất, mặc dù là cái đồ các thương hiệu ở chỗ đấy nó ít hơn rất nhiều so với Harrods hay là Selfridges, nhưng mà đến Liberty thì mình luôn có một cái cảm giác gì đấy về heritage và mang một cái giá trị lịch sử rất là cao ấy mọi người. Thế nhưng mà khi bắt đầu công việc ở Liberty thì cô gái Estella của chúng ta lại chỉ được làm một cô bé dọn dẹp toilet thôi. Nói chung là một cái nghề gọi là không liên quan gì đến thời trang cả. Thế nhưng khi mà các bạn có nghĩ rằng là cũng nhờ cái công việc cọ toilet mỗi ngày, nhờ công việc quét dọn dọn sàn mỗi ngày đấy mà cô ấy cũng có một cái cơ hội nào đó tiếp xúc đến với thế giới thời trang không? So với một cô bé mà chỉ làm nghề ăn cắp ngày xưa đến giờ và chỉ có tài năng ở trong đầu thôi, thì cái việc mà được tiếp xúc mỗi ngày với cả cái thế giới thời trang, được tiếp xúc với cả những cái món sản phẩm thời trang, với cái sự merchandising, thì mọi người cũng thấy luôn là cô ấy đã thể hiện ngay cái việc đó trong cái khả năng mà biết làm merchandising của cô ấy ở trên cái ô cửa, đúng không? Thế thì thực ra mà nói là không có một cái cố gắng nào, không có một cái sự quyết tâm nào là vô ích hết mọi người ạ. Bởi vì trong cái thời gian mà làm việc ở Liberty ấy, thì chắc chắn đâu đó cô ấy cũng có nhận được rất nhiều từ cái công việc, mặc dù chỉ là dọn dẹp thôi mọi người nhá, nhưng mà những cái cố gắng của cô ấy thì là không hề là bỏ phí nha mọi người. Cho nên là mọi người hãy nhớ rằng là tất cả những cái cố gắng nào của mình, dù là bất kỳ một cái trải nghiệm nào cũng đều có ích cho mình sau này. Bởi vì không có cái công việc lau sàn, lau cửa kính đấy thì không bao giờ mà Estella có cơ hội được gặp gỡ với cả Baroness, đúng không mọi người? Và các bạn yêu quý, các bạn có biết không, muốn đi nhanh thì đi một mình, mà muốn đi xa thì đi cùng nhau. Không biết là các bạn có biết câu này không? Mà thực ra mà nói ở trong ngành thời trang ấy, hay là bất kỳ một cái ngành nghề nào đi nữa ấy, thì các bạn biết rằng là luôn luôn chúng ta phải có đồng đội. Nếu mà không có đồng đội thì chúng ta sẽ không đánh được giặc nào đâu. Ở cương vị của một nhà thiết kế thì các bạn không thể nào mà thiếu đi được những cái người bạn đồng hành của mình. Ở đây ấy, thì Estella ngay khi mà có được cái dự án là muốn xây dựng cái label của bản thân mình, của riêng mình, thì việc đầu tiên cô ấy nghĩ đến đó chính là Archie. Tại sao Archie lại có mặt ở trong cái dự án này của Estella? Bởi vì Archie là một chủ của một cái cửa hàng, một cái shop, vintage shop. Cho nên là anh ấy đâu đó anh ấy cũng đã có một cái kiến thức về materials, về những cái form dáng, rồi về heritage của fashion nữa. Thì đây là một cái người mà có thể nói là giúp đỡ được rất nhiều cho Estella. Và đặc biệt Archie là một con người rất là phiêu lưu ký, cho nên là ngay khi mà Estella chia sẻ cái ý tưởng của mình cái là đồng ý ngay, chơi ngay. Và một người thứ hai nữa đó chính là Anita. Anita là một nhà báo, một người viết báo Conic. Thì các bạn biết rằng là không có một cái sự nổi tiếng nào mà thiếu đi truyền thông, đúng không các bạn? Cho nên là bất kỳ một nhà thiết kế nào cũng nên nhá, mà có khi lời là bắt buộc ấy, phải có được một cái hình ảnh tốt trong mắt truyền thông mọi người ạ. Chắc là các bạn quan tâm thì còn nhớ đến sự xuất hiện của Jacquemus ở trong làng thời trang thế giới, đúng không các bạn? Đùng một phát, trời ơi, truyền thông quá trời luôn. Bởi vì chính cái sự có mặt của truyền thông ấy, nó sẽ giúp cho nhà thiết kế đi lên rất là nhanh. Và không có một nhà thiết kế nào có thể thành công được mà thiếu đi yếu tố truyền thông, mọi người nhớ chưa? Rồi, thế nhưng mà bây giờ ấy, đã có sự đam mê rồi này, có sự quyết tâm, quyết liệt thực hiện ước mơ này, lại có sự chăm chỉ nhất định này, rồi là lại còn có sự đồng hành của những người bạn và những người đồng hành cùng với mình rồi này. Thế nhưng nếu mà bạn thiếu đi cái yếu tố quan trọng nhất để thành công, đó chính là tài năng, ý tưởng sáng tạo, thì nói thật rằng là ước mơ về một đỉnh cao nó chỉ mãi mãi chỉ trở thành ước mơ thôi, nó không thể nào mà trở thành hiện thực được các bạn ạ. Bởi vì nói gì thì nói, cái cốt lõi của một nhà thiết kế nó vẫn chính là sự sáng tạo, sự liều lĩnh trong cái tôi của bản thân mình mọi người ạ. Phải có một cái sự điên rồ nhất định, phải có một cái sự liều lĩnh nhất định thì mới một cô gái Estella mới dám một mình vào quấy rối bữa tiệc của đối thủ của mình như thế, đúng không các bạn? Phải bản lĩnh lắm chứ. Phải bản lĩnh lắm chứ mình mới dám xuất hiện một cái cách gọi là không giống ai cả, một mình một kiểu, và gây một tiếng vang rất là mạnh mẽ trong tất cả những cái bữa tiệc, những cái sự kiện đình đám của ngành thời trang thời bấy giờ, đúng không mọi người? Đó là những cái thập niên 70. Nói chung là những cái điều mà Estella làm ấy, không một ai ở cái thập niên đấy dám nghĩ đến. Và thực ra là đến cả cái thời đại này của chúng ta cũng không phải ai cũng làm được điều đó, đúng không các bạn?
Rồi là phải kể đến những cái thiết kế rất là đặc biệt mà cô ấy làm sáng tạo ra, đúng không các bạn? Rồi là còn dám dàn dựng lên biểu diễn cái bộ trang phục của mình kiểu dạng như là đối diện với cả cái show diễn của đối thủ, kiểu dạng một dạng off calendar ấy, hòng để kéo cái sự chú ý, gây cái sự chú ý của dư luận và báo chí. Tranh thủ những cái báo giới người ta đi cái show của bà Baroness ở bên cạnh ấy, xong rồi là bị phải đi về ấy, thì người ta tiện thể người ta sang xem cái show của mình. Liều lắm chứ mọi người, mà cũng thông minh nha. I'm cruel. Born bad. And a little bit mad. Tất cả những ý tưởng mà rất là phá cách, rất là điên rồ đấy thì thực sự là phải có một cái bản lĩnh rất là lớn thì mới dám thực hiện được điều đó mọi người ạ. Và phải nói rằng là Cruella sẽ không bao giờ thành công được nếu như thiếu đi sự góp mặt của Emma Stone. Phải nói rằng là Emma Stone đóng quá đỉnh. Từ thần thái, sắc mặt, rồi đến cái diện mạo, rồi everything biến chuyển từ một cái sự ngây thơ cam chịu của Estella cho đến một Cruella the Devil đích thực luôn. Mình nói chung là trong cái phim này thì mình khâm phục, mình thực sự nể phục cái diễn xuất của Emma Stone. Mà mọi người biết rằng là cái bộ phim này đã được cast rất là nhiều lần và có rất nhiều thay đổi trong dàn cast trong rất nhiều một cái thời gian rất là dài thì mới diễn xong cái phim này. Và mình cảm thấy rất là happy khi mà đã được xem cái phim này. Còn bây giờ thì mình sẽ phải đi xem lại một lần nữa cái phim này cho nó xem nó đã ấy, mọi người ạ. Bởi vì thật ra mà nói với xem một cái phim nó hay, thích lắm mọi người. Còn video của mình thì kết thúc tại đây rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận giờ phút này và nhớ comment phía bên dưới cho mình biết là các bạn đã xem đến tận giờ phút này nhé. Và nếu như mà các bạn thực sự mà muốn mình làm một clip tiếp theo về những cái bộ trang phục trong phim Cruella thì mình sẽ cố gắng dành thời gian để làm một cái video clip tiếp theo nhé. Còn bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận giờ phút này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video clip sắp tới. Bisous, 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 bisous.